Cô bước vào căn nhà ấy trong dáng vẻ giản dị đến mức dễ bị bỏ qua. Quần áo kín đáo, mái tóc buộc gọn, gương mặt không trang điểm. Nếu chỉ nhìn thoáng qua, người ta sẽ nghĩ cô giống bao người giúp việc khác, lặng lẽ, cam chịu và không để lại ấn tượng gì sâu sắc. Ông chủ cũng từng nghĩ như vậy, cho đến khi ông bắt đầu quan sát kỹ hơn. Ông nhận ra điều đó vào một buổi trưa rất bình thường. Cô đang lau cầu thang, ánh nắng từ ô cửa sổ chiếu xin qua, làm nổi lên đường nét cơ thể mềm mại mà lớp quần áo giản dị không thể che hết. Không phô trương, không cố ý, nhưng có một sức hút rất lạ, thứ sức hút đến từ sự đầy đặn tự nhiên, từ dáng đứng, từ cách cô cúi người làm việc một cách thuần thục. Ông quay đi rất nhanh, như thể sợ chính mình nhận ra quá nhiều. Nhưng từ khoảnh khắc đó, ánh mắt ông không còn vô tư như trước nữa. Cô không biết mình bị nhìn. Cô vẫn làm việc như mọi ngày. Bước đi chậm rãi, dáng người uyển chuyển theo từng cử động rất nhỏ. Có những lúc cô đứng trong bếp, tay áo sắn nhẹ, mồ hôi lấm tấm nơi cổ. Ông vô tình đi ngang qua, tim bỗng đập nhanh hơn một nhịp. Không phải vì ham muốn rõ rệt, mà vì một cảm giác quen mà lạ, cảm giác của một người đàn ông đã rất lâu rồi không còn để ý đến đàn bà. Điều khiến ông bối rối nhất không phải là thân hình cô, mà là khí chất đàn bà toát ra từ sự kín đáo. Cô không cố gợi, nhưng lại gợi. Không nói nhiều, nhưng mỗi cử chỉ đều có sức nặng. Đó là kiểu nóng bỏng không ồn ào, không phô diễn, mà nằm sâu bên trong, càng nhìn lâu càng khó rời mắt. Buổi tối hôm đó, trong bữa cơm chỉ có hai người, ông nhận ra mình nhìn cô nhiều hơn mức cần thiết. Ánh đèn vàng chiếu lên gương mặt cô, làm làn da trông ấm áp lạ thường. Cô cúi đầu ăn, đôi lúc ngước lên hỏi ông ăn có vừa miệng không? Giọng nói nhẹ, nhưng lại khiến không gian bỗng trở nên chật hơn. Ông bỗng thấy không thoải mái, không phải vì cô làm gì sai, mà vì cảm xúc trong ông bắt đầu lệch khỏi vị trí của một ông chủ. Ông tự nhủ chỉ là cảm giác nhất thời, nhưng chính việc phải tự nhủ ấy đã là một dấu hiệu nguy hiểm. Đêm đó, lần đầu tiên sau rất nhiều năm, ông trằn trọc không ngủ. Trong đầu ông không hiện lên hình ảnh một người giúp việc, mà là hình ảnh một người đàn bà, đầy đặn, trầm lặng và mang trong mình một sức hút khiến người khác không thể coi thường. Ông nhận ra, cô không chỉ bước vào căn nhà này để làm việc, mà còn vô tình đánh thức một phần đàn ông trong ông mà ông tưởng đã ngủ yên từ rất lâu. Và ông không hề biết rằng, đó chỉ mới là khởi đầu của một mối quan hệ sai lầm, nơi lý trí sẽ dần yếu đi trước những rung động âm thầm nhưng dai dẳng. Từ sau ngày ông nhận ra sự khác lạ nơi cô, không khí trong căn nhà bắt đầu đổi màu. Không ai nói ra, nhưng cả hai đều cảm nhận được một sợi dây vô hình đang dần kéo họ lại gần hơn. Mọi thứ vẫn diễn ra bình thường, cô nấu ăn, dọn dẹp, ông đi làm, về nhà đúng giờ. Chỉ khác ở chỗ, ánh mắt họ bắt đầu tìm nhau nhiều hơn. Những va chạm đầu tiên đến rất tình cờ. Một buổi sáng, cô bưng rổ quần áo đi ngang hành lang, ông từ phòng làm việc bước ra không để ý. Hai người suýt va vào nhau. Ông kịp nghiêng người tránh, nhưng bàn tay vẫn chạm nhẹ vào cánh tay cô. Chỉ một cái chạm thoáng qua, rất nhanh, rất khẽ. Vậy mà cả hai đều sững lại trong một nhịp thở. Cô vội cúi đầu xin lỗi, giọng nhỏ đến mức gần như tan vào không khí. Ông gật đầu, nói không sao, nhưng tim lại đập nhanh hơn bình thường. Bàn tay vừa chạm vào cô vẫn còn cảm giác ấm áp rất lạ, như thể nó chưa kịp rời đi đã để lại dư âm. Từ đó, những va chạm nhỏ xuất hiện nhiều hơn. Khi ông đưa cho cô một xấp đồ cần giặt, đầu ngón tay hai người lỡ chạm nhau. Khi cô đặt bát canh lên bàn, ông vô thức đưa tay đỡ, khoảng cách giữa họ gần đến mức có thể cảm nhận được hơi thở của nhau. Không ai cố ý, nhưng cũng không ai vội tránh đi như trước. Điều khiến cả hai bối rối nhất là sự im lặng sau mỗi lần chạm. Không lời giải thích, không ánh nhìn trách móc. Chỉ có một khoảng lặng rất ngắn, nhưng đủ dài để trái tim kịp rung lên. Ông bắt đầu nhận ra, mình chờ đợi những khoảnh khắc ấy. Chờ một lý do nhỏ để gọi cô vào phòng, chờ một lần vô tình đi ngang qua bếp đúng lúc cô đang đứng đó. Còn cô không còn giữ được sự vô tư ban đầu. Mỗi lần ở gần ông, cô đều thấy mình căng thẳng một cách kỳ lạ. Tim đập nhanh hơn, tay chân lóng ngóng hơn. Có lúc, khi ông đứng sau lưng cô hướng dẫn một việc rất nhỏ, khoảng cách giữa hai người gần đến mức cô có thể cảm nhận được hơi ấm từ ông. Cô đứng im, không dám quay lại, cũng không dám bước đi. Những đụng chạm ấy không hề vượt giới hạn, nhưng lại chạm đúng vào nơi yếu mềm nhất của cảm xúc. Chúng không khiến người ta xấu hổ, mà khiến người ta day dứt. Cả hai đều biết, nếu không dừng lại, mọi thứ sẽ đi xa hơn rất nhiều. Buổi tối, khi cô đã lên phòng, ông ngồi một mình trong phòng khách, nhìn đôi bàn tay mình thật lâu. Ông tự hỏi, từ bao giờ những va chạm nhỏ bé ấy lại có sức nặng đến vậy? Ông hiểu, đó không còn là sự quan tâm vô tình nữa,
mà là một thứ cảm xúc đang lớn dần lên trong im lặng. Và ở một góc khác của căn nhà, cô nằm quay mặt vào tường, cố trấn an bản thân rằng tất cả chỉ là hiểu lầm. Nhưng chính việc phải tự trấn an ấy lại chứng minh rằng trái tim cô đã không còn đứng yên như trước. Những va chạm nhẹ nhàng, tưởng chừng vô hại, đã âm thầm xóa mờ ranh giới giữa ông chủ và người giúp việc. Và cả hai đều hiểu, điều nguy hiểm nhất không phải là đã chạm vào nhau, mà là đã không còn muốn tránh đi nữa. Đêm đó, mưa trút xuống không ngớt. Căn nhà rộng bỗng trở nên kín bưng, nặng nề bởi tiếng gió quất vào cửa sổ và những khoảng im lặng kéo dài. Điện chập chờn rồi tắt hẳn. Ánh sáng duy nhất còn lại là ngọn đèn pin nhỏ cô cầm trong tay khi đi kiểm tra từng phòng. Tiếng hò của ông vang lên từ cuối hành lang, dồn dập và mệt mỏi. Cô khựng lại một nhịp, rồi bước nhanh về phía ấy. Khi cô đẩy cửa phòng, ông đang ngồi tựa đầu vào thành giường, gương mặt tái đi vì mệt. Cô tiến lại gần, đặt cốc nước xuống, giọng lo lắng, ông uống chút nước đi. Khoảng cách giữa họ lúc này gần hơn bao giờ hết. Trong ánh sáng yếu ớt, họ nhìn nhau rất lâu. Không còn là ánh nhìn vô tình như trước, mà là ánh nhìn đã tích tụ quá nhiều điều chưa nói. Ông đưa tay ra như theo phản xạ, chạm nhẹ vào cổ tay cô để nhận cốc nước. Cái chạm ấy không còn vô tình nữa. Nó dừng lại lâu hơn một nhịp cần thiết. Cô không rút tay về, ông cũng không buông ra ngay. Ngoài kia, mưa vẫn rơi. Trong căn phòng nhỏ, không khí đặc quánh lại. Mọi lời khuyên nhủ của lý trí đều xuất hiện quá muộn. Ông cất tiếng trước, giọng khàn và thấp, cô nên về phòng đi. Nhưng bàn tay ông vẫn giữ nguyên, như thể phản bội chính lời nói của mình. Cô hiểu rất rõ rằng nếu rời đi lúc này, mọi thứ có thể dừng lại. Nhưng cô không bước đi. Cô đứng yên, đôi mắt ướt nhưng kiên định. Và chính sự im lặng ấy đã là câu trả lời. Khoảnh khắc họ tiến thêm một bước về phía nhau không hề ồn ào, không vội vã. Chỉ là sự buông tay của lý trí sau quá nhiều ngày chống cự. Một ranh giới vô hình bị xóa đi, không bằng lời hứa, mà bằng quyết định ở lại. Sau đó, mọi thứ diễn ra như một giấc mơ vừa ngọt vừa đau. Không cần phải nói ra, cả hai đều biết họ đã đi quá xa để có thể quay về như cũ. Không phải vì ham muốn bốc đồng, mà vì sự cô đơn đã tìm thấy nơi nương tựa sai chỗ. Khi mưa ngớt dần, căn phòng lại chìm vào yên lặng. Cô ngồi đó, hai tay đan chặt, ánh mắt không dám nhìn thẳng. Ông đứng quay lưng về phía cửa sổ, vai nặng trĩu. Cảm giác tội lỗi đến chậm, nhưng khi đến thì rất sâu. Không ai trách ai, không ai đổ lỗi. Nhưng cả hai đều hiểu, từ giây phút này, mọi thứ sẽ không còn đơn giản nữa. Căn nhà này, nơi từng là chỗ làm việc, giờ đã trở thành nơi cất giữ một bí mật không thể nói ra. Ông khẽ nói, gần như thì thầm, chuyện này không được phép lặp lại. Cô gật đầu. Cái gật đầu ấy nặng như một lời chia tay chưa nói thành câu. Đêm ấy, họ rời khỏi căn phòng theo hai hướng khác nhau. Không ngoảnh lại, không níu kéo. Nhưng trong lòng mỗi người đều mang theo một vết dạn, nhỏ thôi, nhưng đủ để biết rằng ranh giới một khi đã bị vượt qua, sẽ không bao giờ còn nguyên vẹn như trước. Và họ không hề biết, chính đêm mưa ấy đã mở ra chuỗi ngày dằn vặt và lựa chọn cuối cùng đang chờ phía trước. Sau đêm mưa ấy, tưởng như mọi thứ sẽ chấm dứt. Họ tránh nhìn nhau, tránh nói chuyện, tránh cả những khoảng không gian từng quen thuộc. Ban ngày, căn nhà vẫn vận hành như cũ, nhưng ban đêm thì không còn bình yên nữa. Ông không ngủ được, cứ mỗi lần nhắm mắt lại, hình ảnh cô lại hiện ra rất rõ. Không phải trong dáng vẻ của người giúp việc, mà là dáng vẻ của một người đàn bà đã bước vào tâm trí ông quá sâu. Ông ra ban công hút thuốc, nhìn màn đêm dày đặc, tự hỏi vì sao ở tuổi này rồi mà trái tim vẫn phản bội mình. Còn cô, những đêm nằm quay mặt vào tường, nước mắt thấm ướt gối. Cô biết mình sai, biết rất rõ. Nhưng càng cố quên, ký ức lại càng hiện về rõ ràng hơn. Cô bắt đầu giật mình mỗi khi nghe tiếng bước chân ông đi ngang qua hành lang lúc khuya. Những đêm không ngủ khiến cả hai trở nên mệt mỏi và dễ yếu lòng hơn. Có lần, gần nửa đêm, ông bước xuống bếp lấy nước. Đèn bếp bật lên và ông thấy cô đang ngồi đó, hai tay ôm lấy cốc trà đã nguội. Ánh mắt họ chạm nhau trong khoảnh khắc không kịp chuẩn bị. Không ai hỏi tại sao còn thức, không ai nói lời nào thừa, chỉ là một sự im lặng rất dài. Ông đứng đó, rồi chậm rãi ngồi xuống đối diện. Khoảng cách giữa họ đủ xa để giữ thể diện, nhưng đủ gần để cảm nhận rõ nhịp thở của nhau. Một cử động rất nhỏ phá vỡ sự im lặng. Ông đưa tay đẩy cốc trà về phía cô, vô tình chạm vào tay cô lần nữa. Lần này, cái chạm không còn ngắn ngủi. Nó kéo dài, chậm và đầy do dự. Cô không rút tay lại, ông cũng không buông ra ngay. Những đêm sau đó, cảnh tượng ấy lặp lại. Không hẹn trước, không ai gọi ai. Nhưng cứ đến khuya,
Khi cả căn nhà chìm vào yên lặng, họ lại vô thức tìm đến nhau. Chỉ ngồi đó, chỉ nói vài câu rất nhỏ. Nhưng mỗi lần như vậy, khoảng cách lại bị thu hẹp thêm một chút. Những va chạm ngày càng nhiều hơn. Khi đứng dậy rời bàn, vai khẽ chạm vai. Khi đi ngang hành lang hẹp, không ai né sang bên trước nữa. Những cái chạm ấy không bộc phát, mà tích tụ như từng giọt nước rơi đều đặn vào một vết nứt đã có sẵn. Cho đến một đêm, khi sự mệt mỏi đã vượt quá sức chịu đựng của lý trí. Ông nói rất khẽ, như nói với chính mình, chúng ta nên dừng lại. Nhưng ánh mắt ông lại nói điều ngược lại. Cô nhìn ông, lần đầu tiên không né tránh. Trong ánh mắt ấy không còn sợ hãi, chỉ còn sự chấp nhận đau đớn. Khoảnh khắc họ bước thêm một bước về phía nhau không còn là tai nạn nữa. Đó là sự lựa chọn có ý thức. Họ biết rõ mình đang làm gì, biết rõ hậu quả, nhưng vẫn bước tới. Sau đêm đó, cả hai đều hiểu ranh giới đã không chỉ bị vượt qua mà đã bị xóa đi hoàn toàn. Không còn là một lần lầm lỡ có thể quên, mà là một con đường đã mở ra, càng đi càng khó quay đầu. Sáng hôm sau, họ tránh mặt nhau nhiều hơn bao giờ hết. Căn nhà im lặng đến ngột ngạt. Mỗi người mang trong lòng một câu hỏi không dám hỏi thành lời, rồi mọi thứ sẽ đi về đâu. Và chính từ những đêm không ngủ ấy, một sự thật đau đớn dần hiện ra. Có những sai lầm không bắt đầu từ ham muốn, mà từ cô đơn. Và khi con người ta đã quen với việc tìm thấy nhau trong bóng tối, ánh sáng ban ngày sẽ trở thành điều khó đối diện nhất. Sau những đêm không ngủ ấy, cả hai đều hiểu một điều, họ không còn có thể giả vờ như chưa từng có gì xảy ra. Ban ngày, ánh nắng vẫn tràn qua khung cửa sổ, căn nhà vẫn gọn gàng, bữa cơm vẫn đủ đầy. Nhưng tất cả chỉ còn là vỏ bọc. Bên trong, mọi thứ đã rạn nứt. Ông bắt đầu sống trong cảm giác mệt mỏi kéo dài. Mỗi lần nhìn thấy cô đi ngang qua, tim ông lại thắt lại. Muốn gọi muốn giữ, nhưng cũng sợ chính mình. Ông hiểu rõ hơn ai hết, mối quan hệ này không có tương lai, không danh phận, không lời giải thích. Và càng kéo dài, cái giá phải trả càng lớn. Còn cô, nỗi dằn vặt ngày một nặng hơn. Cô không còn dám nhìn thẳng vào gương mỗi sáng. Cô thấy mình thay đổi, trầm lặng hơn, dễ khóc hơn. Có những lúc đứng trong bếp quen thuộc, cô bỗng thấy nghẹn lại, như thể nơi này không còn là chỗ để ở nữa, mà là nơi giữ một bí mật khiến cô không thở nổi. Họ bắt đầu tránh nhau một cách vụng về, những bữa cơm không còn chung bàn, những câu hỏi thăm trở nên ngắn ngủi. Nhưng càng tránh, sự im lặng càng kéo dài và nặng nề. Đó không còn là im lặng của bình yên, mà là im lặng của một quyết định đang đến rất gần. Một buổi tối, khi mọi thứ đã quá sức chịu đựng, cô chủ động xin gặp ông. Không phải trong bếp, không phải ngoài hành lang, mà là phòng khách, nơi ánh đèn sáng rõ, không còn chỗ cho trốn tránh. Cô nói trước, giọng cô run, nhưng dứt khoát. Cô xin nghỉ việc. Ông không ngạc nhiên, có lẽ ông đã chờ câu nói ấy từ lâu. Ông ngồi im rất lâu, rồi hỏi khẽ. Vì chuyện giữa chúng ta. Cô không trả lời, chỉ cúi đầu, nhưng sự im lặng ấy đã đủ để nói lên tất cả. Khoảnh khắc đó, ông hiểu rằng nếu giữ cô lại, ông sẽ ích kỷ, giữ bằng cảm xúc, nhưng đánh đổi bằng danh dự, bằng sự bình yên còn sót lại của cả hai. Ông đứng dậy, bước vài bước rồi dừng lại. Lần đầu tiên, ông thấy mình bất lực đến vậy. Cuối cùng ông nói rất chậm. Đi đi, coi như chưa từng quen biết tôi. Câu nói ấy không nặng nề, nhưng đau đến tận cùng. Ngày cô rời đi, trời không mưa. Căn nhà yên ắng lạ thường. Cô xách chiếc túi vải cũ, vẫn chiếc túi ngày đầu tiên đến đây. Cô đứng trước cổng rất lâu, như muốn ghi nhớ mọi thứ lần cuối. Nhưng rồi cô quay đi, không ngoảnh lại. Ông đứng trên lầu, nhìn theo qua ô cửa sổ. Lần đầu tiên sau nhiều năm, ông cảm thấy căn nhà này quá rộng, quá trống. Không phải vì thiếu người giúp việc, mà vì thiếu một người từng khiến ông sống lại cảm giác được là một người đàn ông. Thời gian trôi qua, căn nhà trở lại nhịp sống cũ. Nhưng có những đêm, ông vẫn giật mình tỉnh giấc, nhớ về những khoảng lặng giữa hai người. Còn cô ở một nơi khác, bắt đầu lại cuộc sống mới, nhưng đôi khi vẫn thấy tim mình trùng xuống khi nhớ về một mối tình không thể gọi tên. Chuyện tình ấy kết thúc không bằng nước mắt ồn ào, mà bằng sự rời đi lặng lẽ. Không ai thắng, không ai đúng. Chỉ có hai con người đã từng tìm thấy nhau trong cô đơn, rồi buộc phải buông tay để không làm đau nhau thêm nữa. Và có lẽ, đó chính là bi kịch lớn nhất của những mối quan hệ sai vị trí. Yêu nhau là thật, nhưng ở lại thì không thể. Nếu bạn đã nghe đến đây, có lẽ trong lòng bạn cũng vừa lặng đi một chút. Bởi có những mối tình không ồn ào, không sai vì phản bội, mà sai vì đến nhầm thời điểm, nhầm vị trí. Chúng ta không cổ vũ cho sai lầm.
Nhưng chúng ta hiểu rằng con người đôi khi yếu đuối vì quá cô đơn. Nếu câu chuyện này khiến bạn suy nghĩ, khiến bạn nhớ đến một điều gì đó từng cất giấu trong lòng, hãy để lại một lượt thích như một cách đồng cảm. Đừng quên đăng ký kênh, để mỗi đêm khi mọi thứ ngoài kia đã yên tĩnh, chúng ta lại cùng nhau nghe những câu chuyện đời, nhẹ nhàng nhưng rất thật. Và nếu bạn nghĩ rằng câu chuyện này có thể chạm đến trái tim của một ai đó, hãy chia sẻ, biết đâu họ cũng đang cần một khoảng lặng để hiểu chính mình. Cảm ơn bạn đã ở lại đến cuối câu chuyện.